khu phức hợp Sơn Trà Ocean View nằm ở vị trí chiến lược quan trọng của bán đảo Sơn Trà Đà Nẵng, dự tính sẽ là điểm đến lý tưởng không chỉ cho các chủ đầu tư từ khắp mọi miền đất nước, mà còn cho những ai muốn tìm một nơi an cư lạc nghiệp tại thành phố biển Đà Nẵng trẻ trung năng động. Nằm giữa hai trục đường lớn của thành phố, con đường kinh tế nổi bật nhất Ngô Quyền, nối cảng Tiên Sa điểm cuối và là cửa ngõ cuối cùng ra Biển Đông của các nước thuộc hành lang kinh tế Đông Tây. Bãi biển du lịch triệu đô nối liền từ bán đảo Sơn Trà, lá phổi xanh của Đà Nẵng đến phố cổ Hội An. Sơn Trà Ocean View được nhiều khách hàng đầu tư cả nước tìm kiếm nhờ vị trí tuyệt đẹp và chỉ trong một tuần kể từ ngày ra mắt, dự án đã có tới 50% lô đất được đặt cọc đăng ký. Ocean View thì nó là một dự án cũng gần biển và dành cho cái phân khúc trung bình, giá khoảng độ 10 triệu một mét vuông trung bình, do đó là được nhiều người quan tâm và tạo cho doanh thu của công ty ngày càng cao trong năm 2015 này. Sơn Trà Ocean View do Công ty Cổ phần Phát triển Nhà Đà Nẵng làm chủ đầu tư với tổng vốn gần 100 tỷ đồng, sàn giao dịch địa ốc Minh Trần phân phối độc quyền. Khu phức hợp này bao gồm 12 block nhà phố trải dọc trên khuôn viên 10 ha đối diện bãi biển Đà Nẵng, nơi mà định hướng phát triển thành phố theo quy hoạch tổng thể đến năm 2020 và tầm nhìn đến năm 2030 sẽ là trung tâm về dịch vụ nghỉ dưỡng biển của Việt Nam. Với địa thế tựa sơn nghinh hải, Sơn Trà Ocean View đã thỏa mãn cả hai yếu tố phong thủy và sinh thái. Nơi đây không chỉ tạo ấn tượng bởi tầm nhìn hướng biển mà còn hứa hẹn là nơi nghênh đón sự thịnh vượng cho những cư dân chọn mảnh đất này để an cư, nghỉ dưỡng và đầu tư. Sơn Trà Ocean View có cái sự khác biệt về vị trí so với những cái dự án khác trong khu vực, như là nằm trải dọc theo cái tuyến biển Hoàng Sa. Ngoài ra thì Sơn Trà Ocean View còn nằm ở trong cụm quy hoạch đô thị phát triển về du lịch nghỉ dưỡng. Khi mà tiếp xúc với khu phức hợp lấn biển Đa Phước, nằm gần kề với lại công viên biển Đà Nẵng, Sơn Trà Ocean View hoàn thiện 100% về cơ sở hạ tầng và tất cả đây đều là giá trị thật, giá trị hiện hữu. Các dãy nhà của Sơn Trà Ocean View được quy hoạch khoa học, tận dụng tối đa lợi thế của địa hình và thổ nhưỡng của bán đảo Sơn Trà là ánh sáng và gió tự nhiên, đảm bảo đối lưu không khí, tạo ra không gian sống rộng thoáng cho mỗi vị trí đất. Mỗi lô đất của Sơn Trà Ocean View có diện tích từ 93 m² đến 253 m². Mỗi lô đất đều có mặt ngoài tiếp xúc với khu thấp tầng cùng công viên cây xanh thông thoáng, tạo tầm nhìn mở rộng về các hướng, đáp ứng tối đa nhu cầu sử dụng của cư dân. Thích đất ven biển. Thứ hai nữa là nó thỏa mãn được những cái nhu cầu, những cái yếu tố mà tôi cần, không những là để sinh sống mà phải làm kinh tế và phải là khu nghỉ dưỡng nữa. Hơn nữa khi giá cả thì Sơn Trà Ocean View là giá thành hắn thấp hơn, nó thấp hơn những cái khu đất ở cái đường ven biển khác. Cho nên để đến quyết định cuối cùng là tôi chọn khu đất Sơn Trà Ocean View. Với vị thế trên, Sơn Trà Ocean View đang là lựa chọn hấp dẫn các nhà đầu tư hơn bao giờ hết. Kết thúc giai đoạn 1, giai đoạn 2 sẽ được mở bán tại dự án Sơn Trà Ocean View lúc 8 giờ ngày 30 tháng 8 năm 2015 với chương trình ưu đãi dành cho khách mua hàng và các chính sách hỗ trợ linh hoạt kèm theo.